Nếu như bạn đang cầm tiền và cân nhắc nạp vào Xnet ngay lúc này, hoặc là trade ở đây rồi thì hãy dừng lại và xem hết video này nhé. Sau một năm ném tiền thọc vào, nạp rút hàng nghìn đô và cày hệ sinh thái Xnet gần như là mỗi ngày, thì mình đã thấy rõ hai mặt của sàn này. Có những thứ rất là tốt nhưng cũng có những thứ luật ngầm mà chúng ta không thể thấy được. Và đây sẽ là video chia sẻ trải nghiệm cá nhân của mình, hoàn toàn minh bạch. Video này không phải là lời khuyên đầu tư, Forex và CFD có rủi ro rất là cao và bạn có thể mất toàn bộ vốn nếu như các bạn không hiểu được luật của thị trường này và không biết quản lý vốn. Và trong video này mình sẽ phơi bày tất cả những công cụ cứu sinh thực tế, 4 nhược điểm và luật ngầm rất là dễ cháy tài khoản. Kèm theo đó là toàn bộ lộ trình tài khoản tối ưu. Hãy xem đến hết video này để tránh mất tiền on nhé. Đây là channel Trading Peer, nơi cung cấp những thông tin hữu ích nhất về hoạt động trading trên sàn Xnet. Nếu bạn là người mới đến với Trading Peer, hãy bấm vào nút đăng ký và chuông thông báo ở bên cạnh để có thể nhận được những video mới nhất mà Trading Peer phát hành. Nếu như có thắc mắc nào, bạn hãy để lại bình luận bên dưới video này. Team Trading Peer sẽ giúp bạn giải đáp trong thời gian sớm nhất, hướng dẫn đăng ký tài khoản và các thông tin update mới nhất về sàn Xnet. Chúng tôi để ở phần mô tả và bình luận riêng của video này. Ngoài channel mà bạn đang tìm hiểu thì bạn có thể truy cập vào website của kênh Trading Peer để có thể tìm hiểu những thông tin mới nhất. Như các bạn đã biết thì Xnet đã có mặt từ năm 2008 và hiện là một trong những sàn được trader Việt Nam sử dụng nhiều nhất. Họ dùng cấu trúc đa pháp nhân nên là linh hoạt hơn, cung cấp những tính năng mà nhiều sàn châu Âu không dám đưa ra. Và điểm nâng cấp lớn nhất của Xnet hiện tại là Xnet Terminal đã trên trình duyệt và nhúng sẵn biểu đồ TradingView cực mượt. Bạn không còn phải cài MT4 hay là MT5 nữa. Nhưng thứ mình đánh giá cao nhất ở sàn Xnet chính là Risk Calculator, là công cụ máy tính rủi ro tích hợp, và cách dùng thì cực kỳ đơn giản. Chúng ta sẽ mở biểu đồ TradingView trong Terminal, kéo thả đường Stop Loss thẳng trên đồ thị và các công cụ tự báo ngay. Ví dụ như khi các bạn chạm một lệnh cắt lỗ thì app sẽ báo về trực tiếp cho các bạn là lệnh đã cắt lỗ ở điểm nào và cắt lỗ bao nhiêu đô. Không cần mở Excel, không cần tính tay. Bạn biết chính xác rủi ro bằng tiền mặt trước khi mà click chuột. Đây là công cụ rèn kỷ luật quản lý vốn tốt nhất mà mình từng dùng trên sàn. Ở phần 2 này, mình sẽ phơi bày cho các bạn 3 bí mật về thanh khoản và chi phí cực kỳ đắt giá trên Xnet. Đây là những điều mà nếu như mà không ai chỉ cho bạn thì bạn sẽ phải trả giá bằng rất nhiều tiền mặt trên Xnet. Bí mật đầu tiên là cá bể rạng sáng, rollover và dạng speed. Rất nhiều trader, đặc biệt là các bạn mới, hay nhắn tin hỏi mình và nói rằng tại sao đêm qua giá trên TradingView chưa hề chạm tới stop loss, nhưng mà trong khi trời sáng thì tài khoản đã bị quét sạch các lệnh. Và câu trả lời sẽ nằm ở chỗ là rollover giao thoa phiên rơi vào khoảng tầm từ 4 đến 5 giờ sáng giờ Việt Nam. Lúc này thì các ngân hàng lớn trên thế giới đóng cửa để chuyển sang ngày và thanh khoản thị trường sẽ bị sụt giảm gần như là bằng không. Và hệ quả là speed của Xnet dù là ban ngày mỏng dính, có những loại tài khoản thì dường như là không, thì lúc này có thể giãn ra gấp 5 lần, thậm chí là 15 lần so với lúc bình thường. Nếu như bạn làm một scalp để lệnh qua đêm mà đặt stop loss quá ngắn, khoảng tầm từ 10 đến 20 pip, thì chắc chắn rằng bạn sẽ bị quét on lệnh này. Ads sẽ giật lên khi mà lệnh sell, hoặc là đường bit sẽ sập xuống khi mà lệnh buy. Vậy thì mẹo thực chiến số 1 ở đây là nếu đã xác định được gom lệnh qua tuần hoặc là qua đêm trên Xnet thì bắt buộc bạn phải cộng thêm từ 25 đến 35 pip vào khoảng cách stop loss thông thường để tạo không gian thở cho tài khoản, hoặc là an toàn nhất là clear hết các lệnh scalp trước 3 giờ 30 sáng nhé. Và bí mật thứ hai là bài toán chi phí ẩn, khi nào standard sẽ đắt hơn giao speed. Xnet quảng cáo là tài khoản standard không mất phí hồng, no commission. Nhưng đây chính là một cái bẫy tâm lý. Nếu như bạn giao dịch trong phiên Á hoặc là đầu phiên Âu thì speed của standard với vàng dao động khoảng tầm từ 12 đến 15 pip. Nhưng nếu như các bạn thử vào phiên Mỹ hoặc là những lúc mà thị trường biến động mạnh do tin tức thì các bạn sẽ thấy được rằng speed standard có thể nhảy lên 25 đến 30 pip. Tính ra là mỗi lot thì bạn sẽ lỗ từ khoảng tầm 25 đến 30 đô chi phí ẩn. Trong khi đó thì tài khoản giao speed tuy có tính phí commission cố định là 7 USD trên một lot và 2 chiều, nhưng mà speed của nó sẽ được ép sát mức từ 0.0 cho đến 0.2 pip, thì tương đương khoảng tầm chỉ với 2 đô cho một lot. Tổng chi phí thì khoảng tầm 9 đô trên một lot thôi. Vậy cho nên, mẹo thực chiến ở đây là nếu như các bạn chỉ giao dịch với số vốn khoảng tầm dưới 200 đô thì hãy chấp nhận standard, nhưng mà nếu như vốn đã trên 200 đô và tần suất đánh lệnh nhiều thì hãy chuyển sang Real Speed hoặc là Pro. Việc này sẽ tiết kiệm cho các bạn từ 60 đến 70% chi phí giao dịch, một con số khổng lồ nếu như bạn cộng dồn theo tháng. Ở phần trước thì mình đã chia sẻ các bạn những lưu ý để chúng ta né đòn của thị trường. Thì ở phần 3 này chúng ta sẽ nói về 5 vũ khí tối tân giúp Xnet thống trị thị phần ở Việt Nam. Mình sẽ bóc tách những vũ khí này dưới góc độ của một trader thực chiến. Vũ khí đầu tiên chính là hệ thống xử lý tiền của nó, nạp rút tự động tuyệt đối. Đa số các sàn hiện nay thì vẫn dùng cơ chế duyệt lệnh bằng tay ở bộ phận kế toán. Đó là lý do vì sao các bạn rút tiền vào thứ Bảy, Chủ nhật hay là lúc 2-3 giờ sáng.
thì chúng ta phải đợi đến thứ Hai hoặc là đợi vào giờ hành chính thì tiền mới về. Xnet thì khác, họ đổ hàng triệu đô vào hệ thống IBA tự kết nối với các ngân hàng nội địa và cổng crypto. Khi mà các bạn bấm nút rút thì lệnh không qua con người duyệt mà được đẩy thẳng vào luồng xử lý tự động. Cho nên dù là 2-3 giờ sáng, ngày lễ hay là thứ Bảy, Chủ nhật, cuối tuần thì tiền vẫn sẽ tinh về tài khoản ngân hàng chỉ trong vòng từ 3 đến 5 phút. Với trader thì việc chủ động thanh khoản và bảo vệ lợi nhuận ngay lập tức là một yếu tố sống còn và rất là quan trọng. Vũ khí thứ hai là Showbiz tiệm cận mức zero nhờ mạng lưới thanh khoản thấp Tier 1. Xnet là một broker có volume giao dịch thuộc top đầu thế giới và giúp họ có lợi thế đàm phán rất lớn với các nhà cung cấp thanh khoản liquidity như các ngân hàng lớn, và nhờ cơ chế ECN, STB chuẩn thì trên tài khoản Showbiz hoặc là tài khoản Pro, Showbiz của vàng XAUSD và các cặp tiền chính như Euro USD, GBP USD liên tục duy trì ở mức 0.0 đến là 0.1 bip vào các khung giờ thanh khoản cao như là phiên Âu và phiên Mỹ. Và nếu như bạn là một scalper chuyên nghiệp đánh giật nến mùi thì đây chính là lợi thế cực kỳ lớn để chúng ta tối ưu được điểm hồ vốn nhé. Vũ khí thứ ba chính là cơ chế Extended Swap Free, miễn phí qua đêm mở rộng không giới hạn. Ở các sàn thì nếu như chúng ta đánh swing dư lệnh dài hạn thì mỗi ngày bạn sẽ bao một khoản phí gọi là phí swap, phí qua đêm. Nếu như gồng một lệnh vàng hoặc là Bitcoin cả tháng thì tiền swap có thể ăn mòn từ 20 đến 30% lợi nhuận của bạn. Và Xnet cung cấp cho chúng ta tính năng là Extended Swap Free, hoàn toàn tự động cho các tài khoản có hoạt động giao dịch đều đặn. Và bạn có thể ôm lệnh vàng, crypto cũng như các chỉ số lớn như là US30 hay là hầu hết các cặp forex qua tuần, qua tháng mà chi phí dự lệnh hoàn toàn bằng không. Đây là công cụ không thể thiếu cho các nhà đầu tư theo trường phái dài hạn. Vũ khí thứ tư mình muốn nhắc đến chính là đòn bẩy vô cực. Đây là một con dao hai lưỡi nhưng đây cũng là điểm nổi bật nhất của Xnet. Xnet là những sàn hiếm hoi cho phép đòn bẩy lên mức vô cực, tức là các bạn chỉ cần ký quỹ gần như là bằng không. Tuy nhiên thì sàn cài đặt vào rào cản kỹ thuật rất là nghiêm ngặt để bảo vệ bạn. Tài khoản chúng ta phải dưới 1.000 đô và đã đóng tối thiểu 10 lệnh, tổng khối lượng giao dịch đạt ít nhất là 5 lot nhé. Nó sẽ giúp các trader có số vốn cực kỳ nhỏ, ví dụ như là 50 đô, 100 đô, thì chúng ta có thể đi được khối lượng lệnh lớn để tối ưu hóa lợi nhuận. Và khi họ đã có một hệ thống giao dịch xác suất thắng cực cao, win rate tốt. Nhưng các bạn nhớ rằng, đòn bẩy luôn là một con dao hai lưỡi. Đòn bẩy càng cao thì margin call và stop out càng nhanh, phải biết kiểm soát khối lượng và bảo vệ tài khoản của mình nhé. Vũ khí thứ năm là cơ chế compensation, chính là đền bù khiếu nại công tâm. Hầu hết rất là ít trader để ý điều này cho đến khi là gặp sự cố kỹ thuật, khi mà sàn bị nghẽn mạng do lượng truy cập quá tải đến việc bạn không đóng được lệnh, bị quét stop loss sai với giá thị trường, gọi là giá ảo. Bạn hoàn toàn có thể mở ticket khiếu nại kèm với bằng chứng lót lệnh. Xnet có bộ phận audit độc lập và họ sẵn sàng trả lại đúng số tiền bạn bị thiệt hại nếu như mà lỗi thuộc về hệ thống của sàn. Và sự sòng phẳng này đã giúp Xnet tồn tại cho đến thời điểm hiện tại và được rất là nhiều trader Việt Nam ưa chuộng. Sau khi phân tích triệt để tất cả các ưu điểm của Xnet thì bây giờ mình sẽ nói những điểm cần lưu ý, và đây là 4 thứ bạn có thể mất tiền hoặc là bực mình nếu như mà chúng ta không nắm rõ. Bẫy đầu tiên chính là tự hạ đòn bẩy. Khoảng 15 phút trước và 5 phút sau khi tin mạnh, cũng như là 3 tiếng trước khi mà thị trường đóng cửa cuối tuần, thì Xnet sẽ tự động hạ đòn bẩy xuống tối đa là 1/200 và margin yêu cầu tăng vọt. Vậy cho nên nếu như các bạn dùng full margin và margin sát nút thì lúc này dù giá chưa chạy thì tài khoản của chúng ta vẫn có thể bay màu. Luật thứ hai là chống trừ tiền AML. Đây là một quy định quốc tế bắt buộc và bạn nạp bằng thẻ tài khoản nào thì bắt buộc phải rút đúng gốc về chỗ đó trước, sau đó thì chúng ta mới rút lại sang chỗ khác, và tuyệt đối đừng mượn thẻ của người thân để nạp vì hệ thống sẽ từ chối thẳng thừng, và cũng đừng dùng thẻ của người thân để rút, hệ thống cũng sẽ từ chối và nó chỉ xác nhận chính chủ trên cái tài khoản mà chúng ta đã sử dụng xác minh tài khoản Xnet nhất. Bẫy thứ ba chính là trượt giá SlipPay. Các bạn đừng tưởng rằng Showbiz lúc nào cũng mỏng, non-farm, CPI, Showbiz vàng có thể giảm từ 2 bip lên đến 30 đến 40 bip và lệnh stop loss của bạn có thể khớp lệch xa với dự tính rất là nhiều. Vì vậy cho nên các bạn newbie và mới tham gia trade vào thị trường này thì chúng ta nên né những giờ có tin tức mạnh, hoặc là các bạn có vốn nhỏ thì chúng ta hãy cân nhắc tránh đi những giờ tin mạnh nhé. Nhược điểm cuối cùng là chi phí cắt cổ đối với crypto và các cặp tiền tệ ngoại lai Etosys Paris. Xnet tối ưu rất là tốt cho vàng và các cặp forex chính, nhưng với các sản phẩm khác thì ngược lại. Showbiz của Bitcoin hay là Ethereum thường bị đẩy khá cao so với các sàn chuyên về crypto, và thỉnh thoảng sẽ có hiện tượng sâu nến quét sâu hơn so với mặt bằng chung. Đặc biệt nếu như mà các bạn bén mạng sang các cặp tiền hiếm, các cặp tiền tệ ngoại lai, Showbiz ở đây là một cơn ác mộng và nó có thể nuốt chửng vài mươi bip sau khi mà bạn bấm nút vào lệnh.
Vậy thì nếu như TradeOxNet thì chúng ta sẽ nên mở tài khoản nào? Thì mình sẽ chia những nhóm như sau. Đầu tiên là người mới thì 100% sẽ chọn Standard, nạp tối thiểu từ 10 đến 15 USD, không mất commission, an toàn để luyện tâm lý. Thứ hai, khi mà chúng ta đã cứng tay và thích lướt sóng thì chúng ta có thể nâng cấp lên tài khoản siêu Speed, bởi vì Speed của nó gần như bằng không nhưng có commission cố định, nhưng mà yêu cầu nạp của nó sẽ tối thiểu từ 200 đô trở lên. Và cuối cùng là tay to, volume lớn thì chúng ta sẽ mở tài khoản Pro nhé. Bởi vì tài khoản này thì sẽ không mất commission, nhưng nó dùng cơ chế Instant Execution, khi mà giá giật mạnh sẽ hiện lên bảng reward hỏi là bạn access hay là muốn recheck giá mới. Sau một năm thực chiến thì mình vẫn đánh giá XNet là một bệ phóng xuất sắc về tốc độ, dòng tiền và công cụ quản lý rủi ro. Nhưng hãy nhớ kỹ rằng, sàn tốt chỉ là một chiếc xe xịn, còn vô lăng là kiến thức, phương pháp và kỷ luật của bạn. Nếu như những phân tích chi tiết và các mẹo kỹ thuật trong video này giúp bạn né được những cú cháy tài khoản oan uổng, hãy ủng hộ mình bằng cách like và share cho cộng đồng trader Việt nhé. Và đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những chuỗi video xây dựng hệ thống giao dịch thực chiến tiếp theo. Đối với những bạn mới muốn tối ưu lại chi phí giao dịch, mình có để sẵn link đối tác chính thức của XNet ngay dưới phần bình luận ghim và mô tả của video này. Đăng ký qua link này để đảm bảo rằng tài khoản của bạn được xếp và nhóm có điều kiện giao dịch tối ưu nhất và nhận được sự hỗ trợ từ kỹ thuật trực tiếp của team mình khi có sự cố nhé. Cảm ơn anh em đã đồng hành cùng mình đến phút cuối cùng của video này. Chúc anh em giao dịch an toàn, quản lý vốn chặt chẽ và sinh lời bền vững. Hẹn gặp lại anh em trong những video tiếp theo của Trading Peer nhé.